Thì khẩu beta nó rất là chắc chắn khi đấu zombie hoặc là a chấm y đấu ải thì nó rất là nguy hiểm, nó nguy trong cái loại thằng đấu Land World thì nó rất là vô, nó không khác gì mà không khác gì là Okay, let's go. Dead Knight Dark Knight thì nó Epic Store thì nó chắc chắn sắp ngang tài như nó, như thằng này nó chưa từng thấy luôn này. Hai đứa sao chơi đấy, nó chỉ mới là cấp 6 nhưng nó đã rất không khác gì Dead Knight cấp 7 cái lo lúc quất đồ hồ mày nó ghê đơ đi ghê tô mày tao mày tao bắt người nó hơn tao ba mất rồi, còn thằng này nó tao 43 mất tao mày hơn tao gấp 32 lần mày quá mày hơn tao nhiều bây giờ xem xếp mắt của đại ca này. Trời ơi đáng tên đát sao bây giờ xem tao suy nghĩ lại tôi bất tử cái còn đi đánh người đúng không tò mình chạy vòng vòng anh bắt lại
rồi. Rất bao trời. Chặt. Thua rồi. Reloading. Reloading. Anh mày dẫn hơn Yomi. Anh mày kêu nhiêu ta? Mất kêu 151 thì anh mày kêu nhiêu? Anh mày kêu nhiêu? Kêu nhiêu? Không kêu 152 hơn nó một. Đó là đi tôi. Wow. Quật mà anh mày chẳng có quật. Quật.